우리는 전쟁을 바라지 않지만 결코 피할 생각 또한 없습니다. 일단 전쟁이 우리 앞에 현실로 다가온다면 절대로 피하는 데 노력하지 않을 것이며. Đây là Kim Jong-un trong bài phát biểu tại phiên họp lần thứ 10 của Đại hội đại biểu nhân dân tối cao lần thứ 14. Trong bài phát biểu này, Triều Tiên đã quyết định chính thức đưa định nghĩa Hàn Quốc là quốc gia thù địch vĩnh viễn vào hiến pháp của mình. Vấn đề này không gây ngạc nhiên vì tình hình hiện tại giữa Triều Tiên và Hàn Quốc đang rất căng thẳng. Tuy nhiên, khi bạn tìm hiểu sâu hơn về lịch sử mối quan hệ giữa hai nước, bạn sẽ nhận ra nguyên nhân và bối cảnh của tình hình hiện tại. Quyết định của Kim Jong-un hoàn toàn vi phạm cam kết hòa bình của các nhà lãnh đạo Triều Tiên. Tuy nhiên, quyết định này không phải là duy nhất. Kim Jong-un đã làm rất nhiều việc khác. Ngày 15 tháng 1 năm 2024, Đại hội đại biểu nhân dân tối cao lần thứ 14 của Triều Tiên đã tổ chức phiên họp lần thứ 10. Khi Kim Jong-un tuyên bố bài phát biểu, ông ta tuyên bố rằng Hàn Quốc sẽ được xác định là kẻ thù không đội trời chung của Triều Tiên và điều này sẽ được ghi vào hiến pháp. Điều này sẽ được quy định rõ ràng trong luật và các biện pháp đối phó, làm rõ các quyền hạn liên quan của nhà nước. Tuyên bố này gây ra sự chú ý. Trước đây, Triều Tiên gọi Hoa Kỳ là kẻ thù chính. Giờ đây, trọng tâm lại đổ dồn lên Hàn Quốc. Kim Jong-un tuyên bố rằng Hàn Quốc nên được định nghĩa là kẻ thù vĩnh viễn và nên có hành động quân sự hoàn toàn để chinh phục, bình định và khôi phục Đại Hàn Dân Quốc. Nhưng không chỉ vậy, Kim Jong-un còn ra lệnh cấm người dân sử dụng những khẩu hiệu như 3.000 dặm núi sông và 80 triệu đồng bào để thúc đẩy tư tưởng về người Triều Tiên là một dân tộc. Điều này có nghĩa là Kim Jong-un đã hoàn toàn từ bỏ khát vọng thống nhất bán đảo một cách hòa bình. Sau này, nếu muốn nhìn thấy sự thống nhất của Triều Hàn, khả năng duy nhất là một bên chiến thắng trong chiến tranh. Lời lẽ của Kim Jong-un đẩy quan hệ giữa hai nước đến tuyệt vọng. Nhưng từ quan điểm của chính phủ Triều Tiên, Kim Jong-un đã định nghĩa Hàn Quốc là một quốc gia thù địch và hoàn toàn không có thiện chí. Vào cuối tháng 12 năm 2023, Kim Jong-un tuyên bố rằng quan hệ Triều Hàn không còn là quan hệ đồng tộc nữa, mà là hoàn toàn đối địch. Ông nhấn mạnh cần phải xác nhận lại lập trường đối với quan hệ Nam Bắc và chính sách thống nhất. Tuyên bố ngày 15 của Kim Jong-un chỉ là một hành động tiếp theo sau khi Triều Tiên định nghĩa lại quan hệ Triều Hàn. Đó chỉ là một bước leo thang tiếp theo giữa hai nước. Vào thời điểm Kim Jong-un tuyên bố Hàn Quốc là kẻ thù không đội trời chung, Cổng Thống nhất của Đại lộ Thống nhất ở Bình Nhưỡng đã bị phá hủy. Cổng Thống nhất, còn được gọi là Tháp Thống nhất, được xây dựng để tưởng nhớ tuyên bố 3 điểm về sự thống nhất của Kim Nhật Thành, tượng trưng cho sự thống nhất hòa bình và đoàn kết dân tộc. Cổng này cao 30 m và rộng 5.500 m². Thiết kế gồm hai người phụ nữ mặc trang phục truyền thống Triều Tiên, một người ở phía Bắc và một người ở phía Nam, nắm tay nhau nâng một tấm biển ghi bản đồ Triều Tiên. Tấm biển tượng trưng cho sự đoàn kết và thống nhất của người dân Triều Tiên, thể hiện khát vọng thống nhất hòa bình Nam Bắc. Tuy nhiên, hình ảnh vệ tinh hiện tại cho thấy cổng tưởng niệm hy vọng thống nhất Triều Hàn này đã không còn tồn tại. Ngoài việc phá hủy cổng thống nhất, chính phủ Kim Jong-un còn thực hiện một loạt các biện pháp làm trầm trọng thêm quan hệ. Đầu năm nay, Đại hội đại biểu nhân dân tối cao của Triều Tiên đã tuyên bố giải tán Ủy ban Hòa bình Thống nhất Dân tộc, Cục Du lịch Quốc tế Cung Gangsan và các bộ phận của cơ quan liên triều. Đầu tiên, việc này được thể hiện qua việc chấm dứt đi lại giữa hai bên. Tháng trước, Triều Tiên đã cắt đứt giao thông đường sắt và đường bộ giữa hai nước, cắt đứt liên lạc với Hàn Quốc. Chính phủ Bình Nhưỡng tuyên bố sẽ mãi mãi cắt đứt và phong tỏa biên giới Triều Hàn. Sau đó, các cuộc tập trận quân sự quy mô nhỏ bắt đầu xuất hiện quanh khu vực đường phân giới. Các tàu chiến của Hoa Kỳ thỉnh thoảng xuất hiện ở khu vực biển Nhật Bản. Triều Tiên tuyên bố sẽ tiêu diệt chính quyền Hàn Quốc. Bán đảo Triều Tiên lúc đó dường như đang báo hiệu sự xuất hiện của một cơn bão căng thẳng sắp sửa ập tới. Tình hình hiện nay hoàn toàn trái ngược với khát vọng thống nhất vĩ đại của Kim Nhật Thành. Kể từ khi Triều Tiên được thành lập, Kim Nhật Thành đã đặt việc thống nhất Nam Bắc Triều Tiên làm trọng tâm suốt đời và đã nỗ lực rất nhiều. Tầm nhìn của Kim Nhật Thành đối với việc thống nhất bán đảo Triều Tiên chủ yếu thể hiện ở một số khía cạnh sau. Ví dụ, Kim Nhật Thành từng đề xuất thực hiện thống nhất Nam Bắc thông qua một liên bang. Năm 1960, Kim Nhật Thành đưa ra kế hoạch thống nhất liên bang sơ bộ. Ông chủ trương hai chính phủ tự trị, hoạt động độc lập, không can thiệp lẫn nhau. Trên cơ sở này, một Ủy ban dân tộc tối cao được thành lập gồm hai bên cùng nhau, chịu trách nhiệm thảo luận về các vấn đề kinh tế, văn hóa mà cả Nam và Bắc cùng quan tâm, dần dần sẽ đạt được thống nhất dân tộc và quốc gia. Năm 1972, Kim Nhật Thành đưa ra 3 nguyên tắc: tự chủ, thống nhất hòa bình, đoàn kết dân tộc. Ông hy vọng giải quyết vấn đề thống nhất bằng phương pháp phi quân sự. Về vấn đề thống nhất, ông đã rất thành tâm. Năm 1980, Kim Nhật Thành, người kiên trì không ngừng, đã đề xuất một cấu trúc cụ thể cho việc thành lập Cộng hòa Dân chủ Liên bang Cao Ly. Đây sẽ là một liên minh lỏng lẻo giữa chính phủ Nam và Bắc, xuất hiện với tư cách là một quốc gia thống nhất đối với thế giới bên ngoài. Dưới Cộng hòa Liên bang này, chính phủ Nam và Bắc sẽ không can thiệp lẫn nhau, không có ai áp bức ai lãnh đạo ai.
Mỗi bên đều tiếp tục giữ thể chế chính trị trước đây. Tất nhiên, Kim Nhật Thành cũng nhấn mạnh rằng sau khi thống nhất, bán đảo Triều Tiên sẽ không cho phép quân đội nước ngoài đóng quân, sẽ không liên minh quân sự với bất kỳ quốc gia nào, mà sẽ chỉ xây dựng một quốc gia hoàn toàn trung lập. Điều hiển nhiên là quốc gia này phải hoàn toàn độc lập, Nam và Bắc cùng tồn tại hòa bình, không bị bên ngoài can thiệp, để người dân hai bên được hưởng cuộc sống hòa bình và ổn định. Đối với quân đội Hoa Kỳ, họ cũng phải rút khỏi bán đảo Triều Tiên, bởi vì ông ấy tin rằng chỉ khi nào các thế lực bên ngoài không còn can thiệp nữa, Nam và Bắc mới có thể thực sự thực hiện thống nhất độc lập. Các kế hoạch và tầm nhìn của Kim Nhật Thành đã không đạt được kết quả như mong đợi, chủ yếu do sự chia rẽ sâu sắc giữa Triều Tiên và Hàn Quốc, ảnh hưởng của môi trường chính trị quốc tế đầy biến động và những cuộc đối đầu tư tưởng căng thẳng trong thời kỳ chiến tranh lạnh. Nhưng điều không thể phủ nhận là những ý tưởng này đã tạo ra bối cảnh lịch sử và quan điểm cho vấn đề thống nhất bán đảo Triều Tiên sau này. Nó cũng thúc đẩy sự thay đổi trong quan hệ giữa hai nước ở một mức độ nào đó, đặc biệt là vào cuối thế kỷ trước và đầu thế kỷ này. Tháng 12 năm 1985, với việc Triều Tiên ký kết hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân, quan hệ giữa hai nước bắt đầu được cải thiện. Tổng thống Hàn Quốc Roh Tae-woo tuyên bố sẽ không coi Triều Tiên là kẻ thù, mà là thành viên của cùng một gia đình. Sự chia rẽ kéo dài hơn 20 năm giữa hai nước đã bị phá vỡ và bắt đầu có sự tiếp xúc lẫn nhau. Quan hệ chính trị và kinh tế đều có những thay đổi tích cực. Cổng thống nhất tượng trưng cho sự thống nhất Nam Bắc cũng được xây dựng trong thời kỳ này. Tuy nhiên, các hành động gần đây của Kim Jong-un hoàn toàn vi phạm mong muốn thống nhất. Vậy tại sao Kim Jong-un lại liều lĩnh làm điều này, lại từ bỏ khát vọng thống nhất hòa bình? Để tìm hiểu nguồn gốc của các hành động của Kim Jong-un, chúng ta phải xem xét các hành động của Mỹ và Hàn Quốc trong những năm gần đây. Bán đảo Triều Tiên là một quân bài quan trọng của Hoa Kỳ trong việc kiềm chế Trung Quốc và Nga, và là một phần quan trọng của chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Cuối tháng 4 năm ngoái, Mỹ và Hàn Quốc đã đưa ra tuyên bố Washington, tuyên bố thành lập cái gọi là nhóm tư vấn hạt nhân Mỹ-Hàn. Tháng 7 và tháng 12 năm ngoái, Mỹ và Hàn Quốc đã tiến hành 2 cuộc họp của nhóm làm việc hạt nhân. Điều này đã mở rộng hơn nữa sự hợp tác an ninh Mỹ-Hàn. Việc tăng cường huấn luyện và các cuộc tập trận mô phỏng quân sự Mỹ-Hàn trên bán đảo đang làm trầm trọng thêm tình hình căng thẳng. Mỹ và Hàn Quốc đang liên tục thử thách dây thần kinh nhạy cảm của Triều Tiên. Đặc biệt, kể từ năm 2023, Hoa Kỳ đã tuyên bố sẽ khôi phục và mở rộng việc triển khai vũ khí hạt nhân chiến lược ở bán đảo Triều Tiên. Các tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân, tàu khu trục và máy bay ném bom chiến lược mang vũ khí hạt nhân đã xuất hiện quanh bán đảo. Ngoài các hoạt động chung của Mỹ-Hàn, Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc cũng đã gia tăng sự hợp tác xung quanh bán đảo. Ba nước không chỉ thúc đẩy cơ chế chia sẻ thông tin tình báo tên lửa của Triều Tiên mà còn tiến hành các cuộc tập trận trên biển. Họ cũng sử dụng hội nghị thượng đỉnh ba bên Mỹ-Nhật-Hàn được tổ chức vào tháng 8 năm 2023 để thúc đẩy hơn nữa liên minh quân sự giữa ba nước. Khi chính quyền mới ở Hàn Quốc lên nắm quyền, họ đã nhanh chóng thể hiện lập trường cứng rắn bằng cách phản ứng mạnh mẽ trước các động thái quân sự của Triều Tiên, đồng thời áp dụng các biện pháp gia tăng sức ép nhằm kiềm chế quốc gia láng giềng. Mỹ và Nhật Bản dự định thống nhất bán đảo thông qua dân chủ tự do. Trong bài phát biểu năm mới đầu năm 2024, ông Yoon Suk Yeol tuyên bố sẽ hoàn thành việc xây dựng hệ thống răn đe mở rộng Mỹ-Hàn trong nửa đầu năm nay. Thêm vào đó là vụ máy bay không người lái của Hàn Quốc xâm nhập không phận Triều Tiên vào tháng 10 2024, khiến chính phủ Triều Tiên nổi giận. Trong bài phát biểu của mình, Kim Jong-un đã trực tiếp chỉ trích ba nước, gọi sự khiêu khích của Hoa Kỳ, Nhật Bản và Đại Hàn Dân Quốc là một. Việc cắt đứt liên lạc giữa Triều Tiên và Hàn Quốc, từ bỏ chính sách thống nhất hòa bình, chỉ là bước phản ứng đầu tiên của Triều Tiên. Triều Tiên không hề tỏ ra nhân nhượng trong các hành động quân sự của mình. Kể từ năm ngoái, Quân đội Nhân dân Triều Tiên đã nhiều lần tiến hành các cuộc tập trận quân sự ở vùng biển phía Tây Nam. Quân đội Hàn Quốc cũng liên tục tiến hành các cuộc tập trận quân sự trên biển để đáp trả. Các khu vực quanh đảo Yeonpyeong và đảo Banginon cũng đã nhiều lần nhận được lệnh sơ tán dân sự theo yêu cầu của quân đội Hàn Quốc. Rõ ràng, sự đối đầu căng thẳng giữa các lực lượng đối lập, đặc biệt dưới vai trò dẫn đầu của Hoa Kỳ, đã khiến bán đảo Triều Tiên nổi lên như một điểm nóng với nguy cơ xung đột quân sự lớn nhất và tình hình bất ổn chính trị nghiêm trọng trên thế giới. Trong bối cảnh này, hy vọng giao lưu hòa bình giữa hai nước đã tan thành mây khói, chứ đừng nói đến việc thống nhất hòa bình. Nhiều hành động khiêu khích của Kim Jong-un chỉ là biện pháp tự vệ trước sự gây sức ép của Hoa Kỳ.